cộng động từ to be, cộng to, cộng tính từ, cộng to, cộng vớt nguyên mẫu. Công thức này quá dài, quá phức tạp, làm sao mà nhớ được? Chỉ một cách duy nhất đó là chúng ta thuộc lòng câu ví dụ. Từ câu ví dụ các bạn hãy suy ra công thức, và từ công thức làm tất cả những câu có liên quan. Tôi xin phép được nhắc lại, không học công thức mà hãy thuộc lòng câu ví dụ. Từ câu ví dụ suy ra công thức, và từ công thức làm tất cả những câu có liên quan. Đó là quy tắc số 2 của chúng ta. Học tiếng Anh theo cả câu và cụm, tuyệt đối không học từ đơn lẻ. Lý do thứ nhất, câu và cụm dễ nhớ hơn từ đơn lẻ. Lý do thứ hai, trong câu và cụm có sẵn ngữ pháp. Cảm ơn các bạn. Ok. Một lần nữa. One more take. Ok. Quy tắc số 2, học tiếng Anh theo cả câu, cả cụm, tuyệt đối không học từ đơn lẻ. Lý do thứ nhất, câu và cụm dễ nhớ hơn từ đơn lẻ. Lý do thứ hai, trong câu và trong cụm có sẵn ngữ pháp. Chẳng hạn như từ này, love, nghĩa là yêu. Nếu chúng ta học từ đơn lẻ, chúng ta rất là hay mắc cái lỗi này, need, love, dog. Đừng quên s và es đằng sau động từ khi chủ từ là ngôi thứ ba suốt. Còn ngược lại, nếu như chúng ta thuộc lòng được câu ví dụ need, loves, dogs, thì từ nay về sau khi gặp những câu tương tự, chúng ta sẽ tự động thêm s vào sau động từ. Như hạn như là she loves animals, cô ta rất là yêu thương động vật. Như hạn như là Ted loves cats, Ted rất là yêu mèo. Các bạn có để ý, các bạn có thắc mắc tại vì sao những người bạn của chúng ta giỏi tiếng Anh đi thi gần như không học bài mà điểm họ lúc nào cũng cao, trong đó những người ngồi cặm của việc thuộc lòng công thức này công thức nọ thường điểm không được cao. Tại vì sao? Tại vì những người giỏi tiếng Anh họ đã học tiếng Anh theo cả câu và cả cụm. Từ câu và cụm họ sẽ suy ra công thức, và từ công thức họ sẽ làm tất cả những câu có liên quan. Chẳng hạn như là câu này, the water is too hot to drink, ly nước thì quá nóng để uống. Câu này nếu chúng ta phân tích công thức thì chúng ta sẽ có chủ từ, cộng động từ to be, cộng to, cộng tính từ, cộng to, cộng verb nguyên mẫu. Công thức quá dài, quá phức tạp, làm sao mà nhớ được? Thì từ nay về sau chúng ta hãy thuộc lòng câu ví dụ. Từ câu ví dụ chúng ta suy ra công thức, và từ công thức chúng ta làm tất cả những câu có liên quan. Đó là quy tắc số 2. Học tiếng Anh theo cả câu và cả cụm, tuyệt đối không học từ đơn lẻ. Bởi vì câu và cụm dễ nhớ hơn từ đơn lẻ, và bởi vì trong câu và cụm có sẵn ngữ pháp. Cảm ơn các bạn. Ok, rồi. Xong chưa? Dạ, còn số 3 nữa. Quả lại không? Đâu bạn đó, Không đơn giản. 6 tới 8 muốn đâu. Thật ra lúc mình Cô làm phải mình tốt thấy cái sự việc nó thực tế là nó như thế nào. Lăng xã kiến thức. Ok, tuyệt vời Nguyên rồi. Dạ, em phải làm sao chất lượng cao nhất. Ok. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, đồ thị ha. Đồ thị hấp dẫn.
chứng minh làm chào mừng các bạn đến với thằng số 3. Chào mừng các bạn đến với thằng số 3 khi học tiếng Anh. Chào mừng các bạn đến với thằng số 3 khi học tiếng Anh. Chứng minh làm cho mình giỏi. Và sau đây là thằng số 3. Chào mừng các bạn đến với thằng số 3 khi học tiếng Anh. Chứng minh làm cho mình giỏi. Chứng minh làm cho mình giỏi. Lỗi hay gặp của người học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm của giáo viên. Tại sao học tiếng Anh ở trung tâm thường khổ mà phải học, chúng ta dành ra 5 năm 10 năm thậm chí 15 năm từ nãy thật lòng nếu phát đúng đắn có hiệu quả. Làm sao mà tiến bộ được đưa ra đi. Ai làm cho mình giỏi? Có trung tâm, có giáo viên nào làm? Có trung tâm, có giáo viên nào làm? Hay làm mình giỏi? Chính mình là như vậy, đam mê, nghiêm túc, kỷ luật bản thân, kiên trì áp dụng và bám sát và bám theo sẽ làm cho mình giỏi. Đam mê, nghiêm túc, kỷ luật bản thân cao, nỗ lực sáng suốt cho luật pháp đúng đắn, nỗ lực đam mê nghiêm túc, sáng suốt cho luật pháp đúng đắn, kiên trì. Bác sĩ mà thực vật là giáo viên, dùng giáo viên pháp để là công cụ đạt cho mục đích. Chính mình làm cho mình giỏi, chính mình là người thầy của mình. Tại sao chúng mình không học được? Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và quá lệ thuộc vào giáo viên.
Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Tự học chính là chìa khóa, chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và quá lệ thuộc vào giáo viên. Và tại sao học tiếng Anh ở trung tâm thường không đem lại hiệu quả? Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm học tiếng Anh, học công thức ngữ pháp, học từ đơn lẻ đến trung tâm 1 tuần 3 buổi. Mà tại sao vẫn không hiệu quả? Bởi vì khi chúng ta đến trung tâm 1 tuần 3 buổi và khi giáo viên ghi chép lại, có điện thoại. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là lệ thuộc quá nhiều vào trung tâm và giáo viên. Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm học tiếng Anh theo từ đơn lẻ, học tiếng Anh theo công thức ngữ pháp và đến trung tâm 1 tuần 3 buổi mà vẫn không hiệu quả. Thì tại sao lại cứ mãi đâm đầu vào con đường đó? Bởi vì nếu một phương pháp đúng đắn, một phương pháp hiệu quả thì chúng ta sẽ cảm nhận được thay đổi. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm để học tiếng Anh theo từ đơn lẻ, học tiếng Anh theo các công thức ngữ pháp và học tiếng Anh cặm cụi đến trung tâm mà vẫn không có hiệu quả. Thì tại sao lại đâm đầu mãi vào con đường đó? Bởi vì sao? Bởi vì khi một phương pháp đúng đắn thì chúng ta chỉ cần áp dụng nó 3 tháng, 1 tháng, 1 tuần, 3 ngày, 1 ngày, thậm chí là 15 phút thì chúng ta đã cảm nhận được hiệu quả ngay lập tức rồi. Không có lý do gì cứ đâm đầu vào vải. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3 khi học tiếng Anh. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên.
Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm để học tiếng Anh. Để học tiếng Anh theo từng từ đơn lẻ, để học tiếng Anh theo công thức ngữ pháp và để đến trung tâm học tiếng Anh mà vẫn không hiệu quả. Thì tại sao lại cứ đâm đầu mãi vào con đường đó? Bởi vì sao? Bởi vì khi một phương pháp đúng đắn, một phương pháp hiệu quả thì chúng ta chỉ cần áp dụng nó 3 tháng, 1 tháng, 1 tuần, 3 ngày, 1 ngày, thậm chí là 1 giờ 15 phút. Chúng ta đã cảm nhận được ngay sự tiến bộ rồi. Không lý do gì chúng ta theo một phương pháp 5 năm, 10 năm, 15 năm mà không hiệu quả cả. Không có lý do không có lý do gì cứ đâm đầu mãi vào một hòn đá mà không tiến lên cả. Không có lý do gì cứ đâm đầu mãi vào một hòn đá. Không có lý do gì cứ đâm đầu mãi vào một hòn đá mà không tiến lên cả. Không có lý do gì cứ đâm đầu mãi vào một hòn đá mà không tiến lên cả. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm để học tiếng Anh theo từng từ đơn lẻ, theo công thức ngữ pháp và đến trung tâm. Vậy mà vẫn không hiệu quả. Thì tại sao lại cứ đâm đầu vào trong lối mòn đó? Bởi vì sao? Bởi vì khi một phương pháp đúng đắn, một phương pháp hiệu quả thì chúng ta chỉ cần áp dụng nó 3 tháng, 1 tháng, 1 tuần, 1 ngày, thậm chí là 1 giờ 15 phút, chúng ta cũng đã cảm nhận được sự tiến bộ rồi. Không có lý do gì cứ đâm đầu mãi vào một hòn đá mà không có tiến lên được cả. Tại sao học tiếng Anh ở trung tâm thường không hiệu quả? Tại vì sao? Tại vì khi chúng ta cứ một tuần 3 buổi, 2, 4, 6 hoặc 3 đến 7, chúng ta đến trung tâm, rồi giáo viên ghi lên bảng, chúng ta ghi chép lại. Khi chúng ta về nhà siêng thì mở ra xem, không siêng thì không xem. Thì làm sao mà tiến bộ được? Bởi vì khi chúng ta học tiếng Anh ở trung tâm, có nghĩa là chúng ta đang giới hạn việc tiếp thu kiến thức của mình ở trong 4 tường và một cái bảng, thì chúng ta sẽ không tiến bộ được. Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt. Chúng ta có cột trình độ và chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 3 giai đoạn: giai đoạn 1, giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Giai đoạn 1 chính là giai đoạn khi chúng ta mới bắt đầu học tiếng Anh. Lúc nhỏ chúng ta học tiếng Anh, thời gian càng tăng thì trình độ cũng tăng theo. Lúc này chúng ta thấy tiếng Anh rất vui, rất thú vị, rất hào hứng, và cái vốn từ chúng ta tăng mỗi ngày. Cái việc học tiếng Anh nó là một niềm vui mỗi ngày. Và sau đó thì chủ yếu người Việt chúng ta kẹt ở giai đoạn số 2, chính là giai đoạn mà thời gian tăng nhưng mà trình độ thì gần như không tăng. Lý do tại sao? Tại sao người Việt kẹt ở giai đoạn số 2? Tại vì thứ nhất là học ngược trình tự. Thứ hai đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Và cuối cùng đó là giai đoạn số 3, chính là giai đoạn song ngữ. Ở giai đoạn này thì tiếng Anh đối với chúng ta như tiếng Việt, và chỉ có tiếng Anh mới có thể giúp chúng ta okay. Giai đoạn số 10 là giai đoạn số 10 chúng ta. Em sẽ break cái này ra làm hai ha. Okay. Dạ, em làm lại phần đầu cho nó trơn tru hơn. Dạ. Tự dạ. do làm. Dạ. Ghi chỉ lên bảng. Tự ghi chép lại. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Chính mình làm cho mình giỏi. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Chính mình làm cho mình giỏi và tự học chính là chìa khóa. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là quá lệ thuộc
và trung tâm và giáo viên. Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm để học tiếng Anh theo phương pháp truyền thống. Chúng ta học những từ đơn lẻ, chúng ta học quá nhiều công thức ngữ pháp, và chúng ta đến trung tâm một tuần 2 buổi, 3 buổi và mãi nó không hiệu quả. Vậy thì tại sao cứ đâm đầu vào trong lối mòn đó? Bởi vì sao? Bởi vì nếu một phương pháp thực sự hiệu quả thì chúng ta chỉ cần áp dụng nó 3 tháng, 1 tháng, 1 tuần, 1 ngày, thậm chí là 1 giờ 15 phút, chúng ta đã cảm nhận được sự tiến bộ rồi. Còn chào mừng các bạn đến với quy tắc số 3. Chào mừng các bạn đến với quy tắc học tiếng Anh số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Một lỗi rất hay gặp của người Việt khi học tiếng Anh đó là lệ thuộc quá nhiều vào trung tâm và giáo viên. Chúng ta đã dành ra 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm để học tiếng Anh theo phương pháp truyền thống, học tiếng Anh theo từ đơn lẻ, học tiếng Anh theo các công thức ngữ pháp và đến trung tâm một tuần 2-3 buổi và vẫn không đem lại hiệu quả. Thì tại sao lại cứ đâm đầu mãi vào trong lối mòn đó? Bởi vì sao? Bởi vì nếu một phương pháp thực sự là đúng đắn, thực sự là hiệu quả thì chỉ cần chúng ta áp dụng nó 3 tháng, 1 tháng, 1 tuần, thậm chí là 1 ngày, 1 giờ, 15 phút, chúng ta đã cảm nhận được sự tiến bộ rồi. Không có lý do gì cứ đâm đầu mãi vào một tảng đá mà không tiến lên được cả. Tại vì sao học tiếng Anh ở trung tâm thường không đem lại hiệu quả? Tại vì khi 2, 4, 6, 3, 5, 7 chúng ta đến trung tâm và giáo viên ghi chép gì lên trên bảng thì chúng ta ghi chép lại. Về nhà xem thì mở ra xem, không xem thì không xem. Thì làm sao chúng ta tiến bộ được? Bởi vì khi chúng ta học tiếng Anh ở trung tâm có nghĩa là chúng ta đang giới hạn việc tiếp thu kiến thức của mình ở trong 4 bức tường và một cái bảng. Chúng ta sẽ không tiến bộ được. Cắt. Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt nói chung. Chúng ta có cột trình độ và chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 3 giai đoạn, 1, 2 và 3. Giai đoạn nhất chính là giai đoạn lúc chúng ta còn nhỏ, chúng ta mới học tiếng Anh. Chúng ta thấy tiếng Anh rất là vui, rất là thú vị. Ở giai đoạn thứ nhất thì thời gian càng tăng, trình độ của chúng ta cũng tăng theo. Sau đó thì người Việt chúng ta chủ yếu kẹt ở giai đoạn số 2, chính là giai đoạn mà chúng ta vẫn tiếp tục học tiếng Anh nhưng mà thời gian tăng, trình độ thì gần như không tăng, hoặc có tăng thì rất ít, không đáng kể. Tại sao chúng ta kẹt ở giai đoạn số 2? Tại sao người Việt kẹt ở giai đoạn số 2? Tại vì thứ nhất là học ngược quy trình, không học đúng trình tự nghe nói đọc viết. Thứ hai đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Và thứ ba đó là học quá nhiều các công thức ngữ pháp. Cuối cùng đó là giai đoạn số 3, chính là giai đoạn song ngữ. Khi chúng ta ở giai đoạn số 3 rồi thì tiếng Anh đối với chúng ta như tiếng Việt, chúng ta giải trí, chúng ta học tập và thậm chí chúng ta suy nghĩ về tiếng Anh. Và đến giai đoạn số 3 thì chỉ có tiếng Anh mới đáp ứng được nhu cầu hàng ngày của chúng ta. Và nhiệm vụ của giáo viên đó là giúp người học bước khỏi giai đoạn số 2 và bước vào giai đoạn số 3 càng nhanh càng tốt. Và đến đây chúng ta chia tay. Tôi cũng hay nói đùa, tôi cũng hay nói vui với các anh chị học viên, đó là nhiệm vụ của chúng tôi đó là đuổi các anh chị đi càng nhanh càng tốt, đừng gặp nhau nữa. Đến số 3 rồi chúng ta chia tay nhau càng nhanh càng tốt. Và nhiệm vụ của giáo viên sẽ là inspire, instruct and inspect, truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Đầu tiên không có dạy cái gì hết. Đầu tiên là truyền cảm hứng, truyền động lực cho các anh chị. Các anh chị tin vào phương pháp này, các anh chị tin vào khả năng tiếng Anh của bản thân mình. Sau khi các anh chị đã có động lực, các anh chị đã có cảm hứng học tiếng Anh rồi, sau đó giáo viên sẽ instruct, sẽ hướng dẫn phương pháp học đúng đắn cho các anh chị. Và cuối cùng chính là inspect, chính là kiểm tra tiến độ làm việc của các anh chị. Truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra là nhiệm vụ của giáo viên. Ai làm cho mình giỏi? Có trung tâm, có giáo viên nào làm cho mình giỏi được không? Không. Chính mình làm cho mình giỏi. Chính đam mê, nỗ lực bản thân, kỷ luật cá nhân của chúng ta làm cho chúng ta giỏi. Chính vì chúng ta tin tưởng, chúng ta lựa chọn một phương pháp đúng đắn và chúng ta kiên trì theo đuổi nó làm cho chúng ta giỏi. Đó chính là quy tắc học tiếng Anh số 3. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã lắng nghe. Rồi, tuốt lại cái khúc này chút xíu này. Cái này nó có nặng không? Hả? Cái này, cái file này nó có nặng không? Chắc không nặng lắm à? Không biết nữa.
Đam mê nghiêm túc, kỷ luật bản thân, kỷ luật bản thân cao, nỗ lực. Đam mê, nỗ lực, nghiêm túc. Đam mê, nỗ lực, nghiêm túc, kỷ luật bản thân, nghiêm túc. Chính đam mê, đam mê, nỗ lực. Chính là như mình nói, chính đam mê, đam mê, đam mê, đam mê, nỗ lực, kỷ luật bản thân cao. Sáng suốt chọn lọc một phương pháp đúng đắn, tin tưởng và kiên trì áp dụng phương pháp đó. Đam mê, nỗ lực, nghiêm túc, kỷ luật bản thân cao. Sáng suốt chọn phương pháp đúng, sáng suốt lựa chọn phương pháp đúng, sáng suốt lựa chọn phương pháp đúng, kiên trì, tin tưởng và kiên trì theo phương pháp, tin tưởng và kiên trì làm cho mình được. Các bạn không bao giờ có được và những việc không yêu nhau, yêu nhau để cùng vượt qua Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt nói chung. Ở đây chúng ta có cột trình độ và ở đây chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 3 giai đoạn, giai đoạn 1, giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Giai đoạn 1 chính là giai đoạn khi chúng ta mới học tiếng Anh. Lúc này thì thời gian tăng, trình độ chúng ta cũng tăng theo. Lúc này khi chúng ta mới học tiếng Anh, chúng ta thấy tiếng Anh rất là vui, rất là thú vị. Vốn từ chúng ta mở rộng ở từng ngày. Tiếng Anh là một niềm vui hàng ngày của chúng ta. Sau đó thì chủ yếu người Việt chúng ta kẹt ở giai đoạn số 2. Chính là giai đoạn mà thời gian tăng nhưng trình độ thì không tăng, hoặc có tăng nhưng rất ít. Tại sao người Việt kẹt ở giai đoạn số 2? Tại vì thứ nhất là học ngược trình tự, không học theo trình tự nghe nói đọc viết. Thứ hai đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Và thứ ba đó là tập trung quá nhiều vào việc học các công thức ngữ văn. Và sau đó cuối cùng chính là giai đoạn số 3, giai đoạn song ngữ. Khi chúng ta bước vào giai đoạn số 3 rồi thì tiếng Anh đối với chúng ta như tiếng Việt. Chúng ta giải trí bằng tiếng Anh, chúng ta học tập bằng tiếng Anh, chúng ta nâng cao kỹ năng sống của chúng ta bằng tiếng Anh. Và đến giai đoạn số 3 thì chỉ có tiếng Anh mới giải quyết được những nhu cầu hàng ngày của chúng ta. Và thậm chí là suy nghĩ trong đầu của chúng ta cũng là bằng tiếng Anh luôn. Và nhiệm vụ của giáo viên đó là giúp người học bước khỏi giai đoạn số 2 và bước vào giai đoạn số 3 càng nhanh càng tốt. Sau đó thì chúng ta chia tay. Và tôi hay nói vui với các anh chị học viên đó là nhiệm vụ của chúng tôi là đuổi các anh chị đi càng nhanh càng tốt, bước khỏi số 2 và bước vào số 3. Sau đó chúng ta chia tay. Hay nói khác, nhiệm vụ của giáo viên đó là inspire, instruct and inspect, truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Đầu tiên không dạy gì hết. Đầu tiên là truyền cảm hứng và truyền động lực cho người học tiếng Anh. Đây là đồ thị học tiếng Anh. Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt nói chung. Ở đây chúng ta có cột trình độ và ở đây chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 2 giai đoạn 1, giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Giai đoạn 1 chính là lúc chúng ta mới học tiếng Anh, thường là lúc nhỏ khi học tiếng Anh. Lúc này thì thời gian tăng, trình độ của chúng ta cũng tăng theo. Tiếng Anh là một niềm vui mỗi ngày. Hàng ngày chúng ta thấy vốn từ của mình mở rộng liên tục. Hàng ngày chúng ta thấy tiếng Anh của chúng ta tiến bộ liên tục. Và sau đó thì người Việt chủ yếu kẹt ở giai đoạn số 2, chính là giai đoạn mà thời gian tăng nhưng trình độ thì gần như không tăng, hoặc có tăng thì rất đáng kể, không đáng kể. Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt nói chung. Ở đây chúng ta có cột trình độ và chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 3 giai đoạn 1, giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Giai đoạn 1 là khi chúng ta mới bắt đầu học tiếng Anh. Thời gian tăng thì trình độ chúng ta cũng tăng theo tiếng Anh. Em vừa nói anh vừa chụp đúng không? Cho nó có mấy cái ảnh nó tự nhiên. Đúng rồi. Dạ, ok. Em để lấy cái gọi là cái thần thái của em mà tôi gọi là anh tự nhiên nhất anh toát lên được. Cái tí này mà cái không là nó được. Ok, không sao. Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt nói chung. Ở đây chúng ta có cột trình độ và ở đây chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 3 giai đoạn 1, giai đoạn 2 và giai đoạn 3.
Giai đoạn 1 chính là giai đoạn khi chúng ta mới bắt đầu học tiếng Anh. Thời gian tăng thì trình độ cũng tăng theo. Lúc này thì chúng ta cảm nhận vốn từ của mình tăng mỗi ngày. Tiếng Anh đối với chúng ta là một niềm vui sống. Tiếng Anh của chúng ta tiến bộ mỗi ngày. Sau đó thì người Việt thường kẹt ở giai đoạn số 2. Ở giai đoạn này thì thời gian tăng nhưng trình độ thì gần như không tăng, hoặc có tăng thì rất không đáng kể. Tại sao người Việt chúng ta kẹt ở giai đoạn số 2? Tại vì thứ nhất là học ngược quy trình, ngày nào đọc viết ngược trình tự. Đây là đồ thị học tiếng Anh của một người Việt nói chung. Ở đây chúng ta có cột trình độ và ở đây chúng ta có hàng thời gian. Chúng ta có 3 giai đoạn: giai đoạn 1, giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Giai đoạn 1 chính là lúc nhỏ khi chúng ta học tiếng Anh. Thời gian tăng thì trình độ cũng tăng theo. Lúc này thì vốn từ của chúng ta mở rộng mỗi ngày. Tiếng Anh là một niềm vui sống và chúng ta cảm nhận được sự tiến bộ tiếng Anh mỗi ngày. Sau đó thì người Việt chúng ta chủ yếu kẹt ở giai đoạn số 2, chính là giai đoạn mà thời gian tăng nhưng trình độ thì gần như không tăng, hoặc có tăng thì cũng không đáng kể. Tại sao người Việt kẹt ở giai đoạn số 2? Tại vì thứ nhất là học tiếng Anh bị ngược trình tự, không theo trình tự ngày nói đọc viết. Thứ hai đó là quá lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Và thứ ba đó là học quá nhiều các quy tắc ngữ pháp. Cuối cùng chúng ta đến giai đoạn số 3, chính là giai đoạn song ngữ. Khi chúng ta ở giai đoạn số 3 thì tiếng Anh cũng như tiếng Việt. Chúng ta giải trí bằng tiếng Anh, chúng ta học tập bằng tiếng Anh, chúng ta xem phim, nghe nhạc bằng tiếng Anh, hoàn toàn không cần phụ đề. Giai đoạn số 3 thậm chí chúng ta sẽ suy nghĩ bằng tiếng Anh và chỉ có tiếng Anh mới đáp ứng được nhu cầu hàng ngày của chúng ta. Vậy thì nhiệm vụ của người giáo viên đó là giúp người học bước khỏi giai đoạn số 2 và bước vào giai đoạn số 3. Càng nhanh càng tốt, sau đó thì chúng ta chia tay nhau. Tôi hay nói vui với các anh chị học viên, đó là nhiệm vụ của chúng tôi là đuổi các anh chị đi càng nhanh càng tốt. Bước khỏi số 2 và bước vào số 3 và sau đó chúng ta chia tay, đừng gặp nhau nữa. Hay nói khác, nhiệm vụ của giáo viên đó là truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Inspire, instruct and inspect. Truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Đầu tiên không dạy gì hết. Đầu tiên phải là truyền cảm hứng, truyền động lực. Sau đó mới là hướng dẫn phương pháp học đúng đắn. Và cuối cùng đó là kiểm tra tiến độ làm việc. Truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra là nhiệm vụ của giáo viên. Ai làm cho mình giỏi? Có trung tâm, có giáo viên nào làm cho mình giỏi được không? Không. Chính mình làm cho mình giỏi. Chính nỗ lực, đam mê, kỷ luật bản thân làm cho mình giỏi. Chính việc sáng suốt chọn ra một phương pháp học đúng đắn, kiên trì, tin tưởng, áp dụng nó. Đam mê nghiên cứu kỷ luật bản thân cao. Kiên trì. Truyền lửa, hướng dẫn. Truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra là nhiệm vụ của giáo viên. Có trung tâm, có giáo viên nào làm cho mình giỏi được không? Không. Ai làm cho mình giỏi? Chính mình làm cho mình giỏi. Chính đam mê, nỗ lực, kỷ luật bản thân cao làm cho mình giỏi. Chính việc sáng suốt lựa chọn ra một phương pháp đúng đắn, kiên trì áp dụng và bám sát nó sẽ làm cho mình giỏi. Truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Inspire, instruct and inspect là nhiệm vụ của giáo viên. Có trung tâm, có giáo viên nào làm cho mình giỏi được không? Không. Ai làm cho mình giỏi? Chính mình làm cho mình giỏi. Chính đam mê, nỗ lực bản thân. Truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Inspire, instruct and inspect là nhiệm vụ của giáo viên. Có trung tâm, có giáo viên nào làm cho mình giỏi được không? Không. Ai làm cho mình giỏi? Chính mình làm cho mình giỏi. Chính đam mê, nỗ lực, kỷ luật bản thân cao, sự nghiêm túc làm cho mình giỏi. Chính việc sáng suốt lựa chọn ra một phương pháp học đúng đắn và tin tưởng áp dụng bám sát nó sẽ làm cho mình giỏi. Cảm ơn các anh chị và các bạn. Đó chính là quy tắc số 3. Không lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Dùng trung tâm, dùng giáo viên, dùng phương pháp làm công cụ để đạt được mục đích. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã lắng nghe. Bạn
truyền lửa, hướng dẫn và kiểm tra. Inspire, instruct and inspect là nhiệm vụ của giáo viên. Có trung tâm, có giáo viên nào làm cho mình giỏi được không? Không. Ai làm cho mình giỏi? Chính mình làm cho mình giỏi. Chính đam mê, nỗ lực, kỷ luật bản thân cao, sự nghiêm túc làm cho mình giỏi. Chính việc sáng suốt lựa chọn ra một phương pháp học đúng đắn, tin tưởng, áp dụng và bám sát nó sẽ làm cho mình giỏi. Đó chính là quy tắc số 3 của chúng ta. Không lệ thuộc vào trung tâm và giáo viên. Dùng trung tâm, giáo viên, phương pháp làm công cụ để đạt được mục tiêu. Tự học chính là chìa khóa và chính mình làm cho mình giỏi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Ok. Chúc mừng. Cảm ơn anh. Vất vả quá Nguyên ơi. Nhưng mà cái đó là cái sự thành công của anh em mình sau này đó Nguyên. Đúng rồi. Giờ nó vậy mà sau này sẽ trơn tru hơn. Em có thêm kinh nghiệm đứng trước máy quay. Tuyệt vời. Anh thấy như vậy quá tuyệt vời. Dạ. Em cũng hệ thống lại luôn, tại trước giờ em nói thì thường là với học sinh ấy. Chứ mà trước máy quay thì nó phải bài bản hơn nữa. Học sinh mình còn tương tác cái này nó chỉ có một mình. Ok. Rồi. Tuyệt vời. Vất vả. Nhưng mà những cái hình này mà sau này mình mà làm mới ăn thành. Dạ. Dạ không sao. Còn cái thần thái nó có. Dạ. Chứ bây giờ nó Nguyên đứng chụp nhiều lúc không có được như vậy. Dạ. Tốt lại một xíu cho nó Giống anh thấy mấy diễn giả vậy thường dạ. họ chụp hậu lúc mà đang hăng máu, hăng máu nói Nguyên thấy ví dụ mấy hình không dạ. tay chân vậy gọi là cái thần thái rất là chuẩn. Dạ. Anh chụp hình không chuẩn đâu, đúng ra là coi hôm nay có người quay không sao. nhưng mà thôi kệ mình rồi tốt để ba. Tuyệt vời, anh thấy như vậy là quá tuyệt vời. Cảm ơn. Cái bonus chắc là mình để vlog 2 này. Một số cái bonus này là cái cách nhớ tuần này với lại là cái quy tắc 10 giây